con tưởng là bạn chú ấy ngồi chỗ khác, bây giờ chúng ta cùng buông chúng em lại. Cho thêm than này còn nhanh quá. Ôi dồi, mực thì tôi có điểm không nướng được. Chú có làm 2 hộp bắp được không? À, giờ. Bài đó là phải một bữa là nước đi. Vâng. Tóc thành. Làm luôn 2 cái cho nhanh, nó phải cạnh nhau. Qua đi chơi à? Đây chú làm trong này. Chú vừa bảo Hải Phòng, Hải Dương cái gì đấy con gì? Thì lấy cũng hơn 5 chú ạ. Thế vào đêm về nhà ở đâu? Còn cũng thế trong này. Giờ chú muốn vài năm dùng tiền. giờ bà con nói bố mẹ ở đây À thì là coi như là chú ở trong này thôi rồi còn gì. lâu lâu rồi nhớ thì là phải thăm. Chú ở trong này chú ở đâu? Đó. 1 năm. Quay cho mà chắc Quay qua đi. này thôi nhá. Thích dài nó ra nước nhưng mà quay cho nó ngon. Chứ quay lát quá chỉ có để chiên thôi mà. Có ăn mấy cái này không? Vâng. Hả? Đây đang nhiêu quả? Dạ? Nhiêu quả? 7.000 đấy chú. Thấy đâu có đất. Vâng. Có bán giá bình thường mà. Bán giá bình dân mà. Chú làm mấy quả không? Làm 5 quả cho con đi. Em nói sự chất. Ôi dồi ôi, Em nói trước rồi qua. mực này rồi sẽ ăn không mà chú. Giờ ở đây nó phải thêm một bộ lên. Rồi ok, chiên nước mắm đi cho vào rồi cho chứ ăn cái đấy không nó không ngon. Ăn cái thịt của nó mới ngon. Đây chú cầm con này. Trước. Vâng.
Đây nó sau rồi. Ăn luôn em mang về. Ăn nhiều không? Đó. Rất nhiều.